Vâng, xin chào mừng tất cả mọi người đã quay trở lại với kênh YouTube của Dạy Tennis.vn. Mình là Mạnh Seven và hôm nay trong clip này thì Mạnh sẽ hướng dẫn cho mọi người các bước để thực hiện một cú đánh forehand cơ bản trong tennis theo lối đánh hiện đại. Và Mạnh sẽ chỉ cho mọi người từng bước một để chúng ta có thể thực hiện một cách dễ dàng nhất, đơn giản nhất và mang lại hiệu quả tốt nhất. Và bây giờ thì Mạnh sẽ thị phạm qua một lần động tác forehand để cho mọi người có thể nhìn rõ hơn về tổng quan của động tác. Sau đó chúng ta sẽ đi vào bài tập chi tiết. Vâng, và như các bạn vừa quan sát thấy Mạnh thực hiện cái động tác forehand. Thì động tác forehand của chúng ta là một động tác liên hoàn được cấu thành bởi nhiều bộ phận trên cơ thể, bao gồm chân, hông, vai và cánh tay. Chính vì vậy nếu như mà Mạnh thực hiện một động tác liên hoàn như vậy thì rất khó để mọi người có thể thực hiện theo và làm theo. Chính vì vậy nên là trong đoạn phần sau của video clip này thì Mạnh sẽ làm chi tiết từng động tác nhỏ một và phân tích tác dụng của từng động tác một để cho mọi người có thể dễ hình dung hơn và dễ dàng thực hiện theo hơn. Và bây giờ chúng ta sẽ đi vào bài tập chi tiết. Vâng, và bây giờ Mạnh sẽ có một số lưu ý dành cho mọi người như sau. Lưu ý đầu tiên đó là khi mà chúng ta mới tập tennis thì chúng ta sẽ không sử dụng cổ tay. Rất nhiều bạn, rất nhiều anh chị là chúng ta chơi từ cầu lông, bóng bàn qua khi chúng ta chuyển qua tennis thì hầu hết là chúng ta vẫn bị cái thói quen là lắc cổ tay. Bởi vì hai môn kia chúng ta sử dụng cổ tay khá là nhiều. Nhưng mà khi qua tennis mà chúng ta sử dụng cổ tay ấy, thì nó sẽ gây ra hai vấn đề. Đầu tiên là chúng ta sẽ dễ bị chấn thương bởi cái vợt tennis nó khá là nặng. Lực bóng bay tới của chúng ta rất là nặng nên chúng ta mà sử dụng cổ tay ấy, thì cái quán tính cái vợt nó sẽ kéo và làm đau cổ tay của chúng ta. Cũng như là khi mà chúng ta đánh ấy, chúng ta chịu cái áp lực rất là lớn từ bóng thì nó sẽ gây ra chấn thương cho chúng ta. Thứ hai nữa là nó sẽ làm cho cái việc điều hướng bóng của chúng ta không có chuẩn nữa. Chúng ta lắc như thế này sẽ không có điều hướng bóng chuẩn được. Chính vì vậy nên mọi người cần nhớ là chúng ta phải tuyệt đối giữ chắc cổ tay trong quá trình tập ngay giai đoạn cơ bản. Còn khi mà chúng ta nâng cao lên có thể trong một số tình huống chúng ta có thể biến hóa và sử dụng cổ tay được. Còn cơ bản thì mọi người cứ nhớ là không sử dụng cổ tay. Cái lưu ý thứ hai đó là chúng ta luôn luôn giữ cơ thể ở trạng thái thoải mái nhất. Hầu hết thì mọi người khi mà mới chơi mới bắt đầu tiếp xúc với tennis ở trạng thái là căng thẳng, người chúng ta sẽ gồng cứng lên và chúng ta tập trung nên chúng ta hay bị gồng lên. Thì điều này nó sẽ làm cho chúng ta cơ thể của chúng ta bị rơi vào trạng thái cứng ngắc và rất là nhanh mỏi cơ. Chính vì vậy nên làm các cái động tác nó cũng không được nhuần nhuyễn và mượt nữa. Nên là chúng ta cần lưu ý là khi mà thấy cơ thể chúng ta rơi vào trạng thái đó thì chúng ta cần phải hít sâu và thở đều ra và làm sau đó cho cơ thể của chúng ta đưa về cái trạng thái thoải mái nhất và thực hiện động tác sẽ tốt nhất. Và cái lưu ý thứ ba nữa là khi chúng ta mới tập, cái việc coi YouTube là rất là tốt, coi những cái vận động viên đánh là rất là tốt, nhưng chúng ta không nên bắt chước một vận động viên nào để đánh cả. Bởi vì là để trở thành một vận động viên chuyên nghiệp như vậy và đánh trên những cái giải đấu lớn như vậy thì chắc chắn họ đã trải qua những cái năm tháng tập luyện từ bé rồi. Thành ra cái thao tác của họ mình thực hiện không thể giống họ được và chúng ta không nên bắt chước, bởi vì việc bắt chước như vậy nó sẽ đi sai quy trình. Tất cả đều phải đi từ cơ bản đi lên hết. Khi họ đã tới một cái ngưỡng đỉnh cao nào đó thì họ sẽ tự biến hóa cái lối đánh riêng. Và nếu như chúng ta từ một người cơ bản chưa trải qua những giai đoạn tập luyện thì điều này sẽ ảnh hưởng rất là nhiều đến cái kỹ thuật đánh sau này của chúng ta. Vâng, và đó là một số cái lưu ý và bây giờ chúng ta sẽ đi vào bài tập chi tiết. Vâng, và trong động tác forehand này thì Mạnh sẽ chia ra làm 5 thao tác nhỏ. 5 thao tác nhỏ Mạnh sẽ thực hiện qua một lần 5 thao tác này. Đầu tiên là tư thế thủ. Động tác số 2 là động tác mở vợt. Động tác số 3 là bước chân lên. Động tác số 4 là xoay hông, xoay vai và tiếp bóng. Động tác số 5 là lên vai kết thúc động tác. Vâng, và như vậy là chúng ta vừa mới quan sát thấy Mạnh làm 5 động tác và bây giờ Mạnh sẽ hướng dẫn chi tiết hơn từng động tác, vai trò của từng động tác và bộ phận trên cơ thể phải như thế nào để cho nó đúng. Rồi, ở tư thế đầu tiên là động tác số 1 là tư thế thủ. Lúc này chúng ta cần lưu ý những bộ phận sau. Hai mũi giày của chúng ta sẽ hướng thẳng về phía trước. Hai chân sẽ song song với nhau, không nên đứng be ra như vậy ha. Chúng ta sẽ đứng hai mũi giày song song. Rồi, đầu gối chúng ta hơi trùng xuống, lưng giữ thẳng. Tay phải của chúng ta trong cú forehand này chúng ta sẽ cầm vào số 3,5. Ở clip trước thì Mạnh đã nói rõ về cái số vợt rồi nên bây giờ Mạnh sẽ không hướng dẫn lại về số vợt nữa. Chúng ta sẽ cầm tay phải vào 3,5 và tay trái cầm vào phần còn lại của cây vợt. Mắt nhìn thẳng, đầu vợt cao ngang tầm mắt và mặt vợt chúng ta sẽ nghiêng khoảng 45 độ là được. Ok. Rồi, ở động tác số 2 của chúng ta là động tác mở vợt, là bước chân xoay hông xoay vai ra mở vợt. Ở thao tác này thì có rất nhiều cách mở vợt khác nhau. Có người sẽ mở chữ C vòng cao, có người sẽ mở bên dưới. Nhưng mà Mạnh sẽ hướng dẫn cho mọi người đó là cách mở vợt tầm trung. Đây, tầm trung có nghĩa là đầu vợt chúng ta sẽ ngang với tầm đầu đi ra. Đây là cách mở vợt gọn nhất và nhanh nhất cho mọi người dễ dàng sử dụng nhất. Chính vì vậy chúng ta sẽ thực hiện theo các thao tác mở vợt tầm trung ha.
Rồi ở cái mở vợt tầm trung thì khi mở vợt ra mọi người lưu ý này, bước chân xoay hông xoay vai ra mở vợt thì chúng ta lưu ý lúc này chân của chúng ta sẽ chuyển trọng tâm về chân phải, đầu gối chúng ta hơi trùng xuống. Cái phần hông và vai của chúng ta sẽ vuông góc với mặt lưới, mở ra và vuông góc với mặt lưới. Rồi, phần tay của chúng ta về phần tay phải chúng ta sẽ đưa mặt vợt hướng về phía sau, quay mặt vợt về phía sau luôn. Đầu vợt sẽ để cao lên và tay trái chúng ta sẽ giơ về phía trước để giữ thăng bằng cho cơ thể. Rồi, động tác số 3 là động tác bước chân lên để chuẩn bị vào bóng. Bước chân lên thì lúc này trọng tâm của chúng ta vẫn giữ nguyên ở chân phải và bước cái chân sau này lên thôi. Ok, để tạo thế chuẩn bị vào bóng. Động tác số 4 là động tác tiếp bóng, xoay hông xoay vai và tiếp bóng. Đây là một động tác cực kỳ quan trọng. Và như những cái lưu ý mà phần trước video Mạnh đã nói thì mọi người cần lưu ý là chúng ta sẽ không sử dụng cổ tay. Không có sử dụng cổ tay. Chính vì vậy nên quá trình mà xoay hông xoay vai và tiếp bóng này, chúng ta phải cố định cổ tay của chúng ta lại. Rất là nhiều bạn mới chơi thường hay bị mắc những cái lỗi là vào tới đây chúng sẽ quật giống như cầu lông bóng bàn ấy, mà làm như vậy thì rất là dễ gây chấn thương. Chính vì vậy nên chúng ta phải giữ nguyên cổ tay. Đầu tiên là chúng ta sẽ hạ đầu vợt xuống, sau đó xoay hông xoay vai, đưa cái mặt vợt về phía trước tới điểm tiếp bóng. Điểm tiếp bóng của chúng ta là cái điểm mà phía trước thân người, trước mũi giày của chúng ta. Cánh tay của chúng ta lúc này sẽ duỗi hết ra. Mặt vợt tiếp bóng sẽ phải là vuông góc. Chúng ta không được úp và cũng không được ngửa. Nếu mà úp thì bóng nó sẽ rúc lưới, còn ngửa thì bóng sẽ lên trời. Chính vì vậy mặt vợt chúng ta sẽ giữ ở cái tư thế là vuông góc. Khi quá trình mình xoay hông xoay vai vào thì cơ thể của chúng ta sẽ trả người về, làm sao cho vai và hông của chúng ta sẽ song song với mặt lưới phía trước. Và lúc này trọng tâm của chúng ta sẽ chuyển về chân trước, có nghĩa là chân trái của chúng ta. Rồi mọi người quan sát lại này, hạ vợt xuống, xoay hông xoay vai và tiếp bóng. Rồi động tác số 5 là động tác kết thúc. Từ động tác số 4 thì các bạn quan sát này, chúng ta sẽ xoa đầu vợt vòng lên, xoa đầu vợt vòng lên, kết thúc trên vai hay là qua vai đều được hết. Cái này không quan trọng nhé mọi người. Ok, khi mà chúng ta xoa lên thì chúng ta hình dung giống như cái cần gắn nước ô tô ấy, chúng ta xoa qua này, xoa qua này. Chúng ta không có gập cổ tay tới như vậy, không gập cổ tay tới mà sẽ xoa cái đầu vợt vòng qua. Kết thúc trên vai hay qua vai đều được. Và khi mà kết thúc động tác thì chúng ta cần lưu ý là khuỷu tay của chúng ta sẽ ngang với tầm cằm là vừa, không nên để cao quá, không nên để thấp quá. Nó sẽ để ngang tầm cằm là vừa. Tay trái sẽ cầm vào phần còn lại của cái cây vợt. Rồi lúc này thì trọng tâm chúng ta chuyển hết về chân trước, có nghĩa là chân trái, và nhón hết gót chân sau lên. Và cơ thể lúc này ở trong trạng thái thoải mái nha mọi người. Vâng, và như vậy là Mạnh vừa hướng dẫn xong chi tiết các bước để chúng ta có thể thực hiện một cú forehand cơ bản theo cái lối đánh hiện đại. Và ở cái phần sau thì Mạnh sẽ hướng dẫn cho mọi người các cái bước để chúng ta thực hiện với bóng như thế nào, làm quen với bóng như thế nào để có thể có được sở hữu được cho mình một cú forehand tốt nhất. Vâng, và ở phần trước của video thì Mạnh đã hướng dẫn cho mọi người các cái bước để chúng ta thực hiện chay, có nghĩa là thực hiện động tác không có bóng. Và phần này thì Mạnh sẽ hướng dẫn cho mọi người các cái bước để chúng ta thực hiện cùng với bóng theo các cái mức độ là chậm và nhanh dần lên. Và trong phần này thì Mạnh sẽ có sự hỗ trợ của huấn luyện viên Huỳnh Tuấn Huy. Và mọi người cũng lưu ý là ở cái phần thực hiện với bóng này thì chúng ta sẽ chia ra ba kiểu bóng, là bóng tĩnh, có nghĩa là bóng sẽ thả tại chỗ. Thứ hai sẽ là tung bóng, có nghĩa là tung bóng để chúng ta làm quen dần. Và phần thứ ba sẽ là phần đánh bóng. Và trong mỗi phần thì Mạnh sẽ hướng dẫn chi tiết và thầy Huy sẽ cùng Mạnh thực hiện các cái bước như này. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng bắt đầu. Vâng, và ở phần này thì huấn luyện viên Huỳnh Tuấn Huy sẽ thả bóng cho Mạnh để Mạnh thực hiện từng thao tác một đối với bóng tĩnh, có nghĩa là bóng tại chỗ. Và Mạnh sẽ thực hiện từng bước một để cho mọi người có thể dễ hình dung và có thể làm theo. Rồi, bây giờ Mạnh sẽ thủ và mở vợt ra trước, sau đó bước chân lên sẵn. Chúng ta sẽ tập ở cái giai đoạn này, chúng ta sẽ tập với việc tiếp xúc bóng trước. Ok, chúng ta sẽ để vợt. Mọi người không nên mở vợt ra đánh liền một động tác như này. Không nên mở vợt và đánh liền một động tác như này, tại vì nó rất là khó để làm đúng như vậy. Chính vì vậy nên chúng ta sẽ chia nhỏ ra. Ban đầu chúng ta chỉ tập chạm bóng thôi. Thầy Huy sẽ thả trái bóng ngay phía trước thân người. Và cái lúc điểm tiếp bóng của chúng ta như hôm trước Mạnh đã phân tích ấy, là cái lúc mà chúng ta duỗi hết tay ra. Khi nó xoay người và duỗi hết tay ra thì điểm bóng của chúng ta gặp cũng phải ở đó luôn. Mọi người lưu ý này. Ok, và Mạnh sẽ thực hiện từng thao tác một. Ban đầu chúng ta sẽ chạm bóng trước. Ok. Rồi, chạm bóng trước. Rồi, chạm bóng trước. Khi mà chúng ta chạm quen vài lần, 5 đến 10 lần thì chúng ta sẽ thực hiện vuốt bóng lên luôn. Chúng ta sẽ kéo dần cái vợt lên vai. Ok, kéo dần cái vợt lên vai nhẹ nhàng kéo lên vai. Mọi người lưu ý là ở giai đoạn này chúng ta cần phải làm rất chậm, từ từ thôi. Bởi vì sao? Khi chúng ta làm nhanh ấy, thói quen của chúng ta dễ bị lắc cái cổ tay vào. Và khi chúng ta làm nhanh thì chúng ta cũng khó có thể kiểm soát được động tác của mình nó chính xác. Vì vậy nên chúng ta sẽ làm chậm từng thao tác một, vuốt lên, làm 5 đến 10 lần. Khi chúng ta quen rồi thì bắt đầu chúng ta đưa cái vợt sâu hơn về phía sau và bắt đầu chuyển qua giai đoạn này thì chúng ta phải xoay người vào để tiếp bóng. Và chúng ta cần chú ý là cơ thể của chúng ta xoay vào ấy thì cả trục cơ thể phải xoay theo, chứ chúng ta không có đánh bằng cái tay không. Nếu mà đứng như này mà đánh bằng cái tay không thì chắc chắn là bóng sẽ đi lệch hướng, bởi vì tay chúng ta không có vào sâu được. Và thứ hai là cơ thể chúng ta không hỗ trợ cho việc đánh. Rồi mọi người lưu ý ha. Rồi bây giờ Mạnh sẽ mở vợt ra xa và thực hiện động tác tròn động tác.
bắt đầu tới cái giai đoạn này chúng ta sẽ chú trọng vào việc dẫn cái tay tới hết tầm tay của chúng ta. Và khi kết thúc một động tác, mọi người cũng cần lưu ý là chúng ta phải kiểm tra xem là tay, chân, hông, vai của chúng ta đã chuẩn hay chưa, đã đúng hay chưa, cơ thể của chúng ta có bị gồng hay không. Đối với một người mới chơi thì cái việc thực hiện chậm là cực kỳ quan trọng. Rất nhiều bạn chúng ta mới chơi, chúng ta hay bị vội và hay muốn đánh ngay. Nhưng thực chất để mà đánh ngay, đánh nhanh ấy thì rất là khó. Vì vậy nên là mọi người cố gắng thực hiện từng động tác chậm rãi như vậy thì sẽ đạt được cái hiệu quả cao nhất. Và bây giờ chúng ta sẽ chuyển ra cái phần thứ hai, đó là phần tung bóng. Thì thầy Huy sẽ hỗ trợ Mạnh cái phần thứ hai là tung bóng. Ở phần trước thì thầy Huy đã thả bóng cho Mạnh thực hiện tại chỗ, và phần này thì sẽ chuyển qua cái giai đoạn đó là tung bóng. Đây cũng là các cái bước để Mạnh hướng dẫn cho một học viên mới bắt đầu luôn, và mọi người cùng quan sát ha. Rồi, Mạnh sẽ đứng vào tư thế thủ, sau đó mở vợt ra sẵn. Rồi, bây giờ thầy Huy sẽ tung cho bóng lên và Mạnh bước chân lên thực hiện động tác nhẹ nhàng và lên vai. Mọi người lưu ý đã, để qua giai đoạn này thì giai đoạn trước chúng ta phải thực hiện tốt đã nhá. Ok, rồi. Chân lên này, thực hiện động tác. Đó, khi mà mới đầu thì chúng ta sẽ cần là làm sẵn như vậy. Và chờ bóng thôi. Chờ bóng tới là chỉ vuốt lên thôi. Nhưng mà khi mà quen rồi thì chúng ta sẽ có thêm một bước nữa là split step, là bước đệm của chúng ta. Chúng ta sẽ thực hiện để cho chân chúng ta không có bị nó không có bị đơ. Ok, mọi người chúng ta sẽ linh hoạt và thoải mái hơn. Đó. Ok, nhấp này, mở, chân lên, đánh. Rồi, nhấp này, mở, chân lên, đánh. Vâng, như vậy là mọi người vừa mới quan sát xong Mạnh thực hiện các cái bước để chúng ta đánh bóng, với việc là thầy Huy sẽ tung cho bóng tới. Ở giai đoạn này là hoàn toàn là vẫn đang giai đoạn chúng ta hình thành động tác. Chính vì vậy nên cái việc lực bóng Mạnh chưa đưa vào đây. Mọi người cần làm sao cho cái động tác chúng ta chuẩn chỉnh trước, sau đó thì cái việc lực bóng chúng ta sẽ thực hiện sau. Vâng, và bây giờ chúng ta sẽ đi vào giai đoạn thứ ba, đó là giai đoạn đánh bóng qua sân. Vâng, và ở phần này thì thầy Huỳnh Tuấn Huy sẽ đứng qua bên kia sân và đưa bóng qua phần sân bên này cho Mạnh thực hiện động tác. Và mọi người cũng lưu ý ở phần này thì chúng ta vẫn phải thực hiện động tác nhẹ nhàng. Quan trọng nhất vẫn là cái việc mà làm sao cho động tác của chúng ta nó hoàn chỉnh và chính xác, và chưa quan tâm đến lực bóng nha mọi người. Rồi, Mạnh sẽ đứng thủ. Rồi, bóng, mở, chân lên, nhẹ nhàng thực hiện. Rồi, thủ, mở, chân lên, nhẹ nhàng thực hiện. Rồi, mở, chân lên, nhẹ nhàng thực hiện. Và mọi người cũng lưu ý này, khi chúng ta đứng chúng ta vẫn phải có một cái bước đệm, có nghĩa là split step, để giữ cho cơ thể chúng ta trong cái trạng thái là luôn luôn sẵn sàng và không bị gồng cứng. Thứ hai nữa, khi chúng ta mở vợt ra chúng ta phải xoay hết người ra và bước chân lên. Khi đánh thì chúng ta vẫn phải lưu ý các cái việc mà chuyển trọng tâm tới nó phải đầy đủ. Rồi, bây giờ mở, chân lên, chụp. Bây giờ mọi người hãy lưu ý chỗ điểm tiếp bóng này. Khi mà chúng ta tiếp bóng ấy thì chúng ta cũng nhớ là vợt chúng ta bao giờ phải đi từ dưới đi lên để xoa lấy áp phê cho bóng, lấy độ xoáy cho bóng. Còn nếu chúng ta vào ngang cho bóng như này á thì bóng sẽ đi thẳng vào lưới hoặc là sẽ ra ngoài. Chính vì vậy mọi người lưu ý là trước khi gặp bóng thì đầu vợt chúng ta lúc nào cũng phải thấp hơn bóng để lấy áp phê lên. Rồi, tiếp tục nào. Mở, chân lên này. Nếu mà trường hợp mà gặp trái bóng quá thấp thì chúng ta hạ gối xuống. Rồi, thầy Huy đưa một trái bóng thấp đi. Thấp này thì hạ gối xuống và lấy lên nhẹ nhàng. Thấp nào. Thấp thì hạ gối xuống này, lấy lên nhẹ nhàng. Ok, đó là ở cái mức độ cơ bản chúng ta sẽ thực hiện qua từng bước như vậy. Và khi chúng ta thực hiện những cái bước này thật sự là tốt rồi thì lúc đó chúng ta mới chuyển qua các bài tập nâng cao hơn, là chúng ta huấn luyện viên sẽ hoặc là người đưa bóng sẽ đỡ lại để cho chúng ta tập phản xạ với bóng. Vâng, và ở phần này là chúng ta đã đi qua đầy đủ 3 bước thực hiện những động tác cơ bản với bóng, và ở những cái phần video sau thì Mạnh sẽ hướng dẫn cho mọi người những kỹ thuật đánh những bài tập nâng cao hơn. Vâng, và như vậy là chúng ta đã vừa quan sát các cái bước để thực hiện và sở hữu cho mình một cú forehand cơ bản trong tennis theo cái lối đánh hiện đại. Và ở những video sau thì Mạnh sẽ nói về rất là nhiều chủ đề khác nhau, như là đánh backhand, volley, giao banh, cắt banh, lốp banh và smart theo những cấp độ từ cơ bản đến nâng cao. Và nếu như anh chị nào thực sự quan tâm đến những chủ đề này và thực sự yêu quý Mạnh thì hãy nhấn vào nút đăng ký bên dưới. Và chúng ta bên cạnh nút đăng ký thì sẽ có một cái hình chuông nhỏ, mọi người sẽ nhấn vào đó thì khi mà Mạnh đăng những video clip lên thì YouTube sẽ tự thông báo vào kênh YouTube cho mọi người, và mọi người có thể dễ dàng theo dõi những video sau. Vâng, và xin chào và hẹn gặp lại.